Hi everyone, welcome back. Today we are going to study Unit 8, Lesson B, Grammar. Hôm nay chúng ta sẽ học bài 8B là bài ngữ pháp. But first, tell me, what did you do last weekend? And I'm going to tell you what I did last weekend. Okay, các em hãy nói cho cô nghe xem tuần trước các em làm gì nào. Here's the photo that I took last weekend. I went to the beach with my family, but it was rainy all day, and I couldn't do anything at all. Now let's move on to the main lesson of today. We are going to study third conditional. Hôm nay chúng ta sẽ học bài câu điều kiện loại 3. Okay, let's get started. Please look at exercise 1 on page 98. Các em hãy nhìn vào bài tập 1 trên 98 nha. Describe the photo. What are the people discussing? So, they are holding a map, right? So, they are having an argument because they are lost. And I think they are discussing the best route to take. Như vậy chúng ta nhìn vào bức hình có thể thấy hai người này đang cãi nhau bởi vì họ bị lạc. Và có thể họ đang tranh luận để tìm ra đâu là đường tốt nhất để đi tới nơi cần đến. Now, exercise 2. Read the dialogue. Look at the highlighted sentences and answer the questions 1, 2, and 3. Bây giờ các em hãy nhìn vào bài số 2. Chúng ta cùng nhau đọc đoạn hội thoại và sau đó dựa vào những câu được highlight ở đây và trả lời câu hỏi 1, 2, 3 nha. So, according to these sentences, Ben didn't remember the sat nav. And then they didn't leave home on time. And then they didn't make sandwiches for the journey. Now, can you find one more third conditional sentence in the dialogue? Here it is. We had half left on time, but if your mom hadn't phoned just as we were leaving. So these sentences, they are third conditional sentences. Như vậy những câu được highlight ở đây và câu cô vừa gạch chân ở đây là những câu điều kiện loại 3. So what is third conditional? Why do we use it? And how can we use it? Như vậy câu điều kiện loại 3 là gì các em nè? Chúng ta xài như thế nào và tại sao chúng ta cần phải xài nó? So if you look at the sentences, the highlighted ones, you can see that we use if with past perfect, and then for the main clause we use would have and past participle. Như vậy nếu các em dựa vào những câu được highlight ở trên đoạn hội thoại, chúng ta sẽ thấy là câu điều kiện loại 3 được tạo bởi if đi cùng với quá khứ hoàn thành và sau đó chúng ta sẽ có would have và verb 3 ed. For example, if I had seen her, I would have offered her a lift. And we use third conditional to talk about imaginary situations. We use it to talk about imaginary situations and say how things could have been different in the past. Như vậy chúng ta sẽ dùng câu điều kiện loại 3 để nói về một tình huống không thật ở quá khứ hoặc một việc gì đó có thể đã xảy ra khác đi ở quá khứ. And if you listen to the recording, we can hear that the word have is pronounced have. Have. Okay. If I had seen her, I would have offered her a lift. Now, let's look at the example sentence in B. If you hadn't gone by taxi, you wouldn't have arrived on time. And number 3 and 2. In C, if you had left early, you wouldn't have been late. Như vậy chúng ta thấy if đi chung với lại quá khứ hoàn thành. Và ở main clause chúng ta sẽ xài would have past participle. Và nhớ cho cô là chúng ta xài câu điều kiện loại 3 khi diễn tả một
tình huống không thật ở quá khứ, một chuyện gì đó có thể xảy ra khác đi ở quá khứ, và chúng ta còn sử dụng nó để express regret or criticism khi mình nói lên sự hối tiếc hoặc là một sự phê bình chuyện gì đó. Now let's turn to the grammar builder on page 126. Exercise 1. Write third conditional sentences. Use the verbs in brackets. So you can pause the video clip, do the exercise by yourself, and then come back to check the answer. Bây giờ các em hãy dừng lại đoạn clip và chúng ta tự làm bài, sau đó quay lại đây check đáp án cùng với cô nha. So number 1. If I had driven faster, we would have arrived before 6. Number 2. If Mary had got and then she would have seen the start of the film. Number 3. We have main clause first. Ở câu 3 các em hãy cẩn thận, chúng ta có main clause trước. Như vậy chúng ta sẽ xài you would have known if you had listened to the instructions. Number 4. Again, main clause first. So you wouldn't have cut yourself if you hadn't been so careless. And number 5. If I had had the time, I would have called you. And number 6. I wouldn't have got angry if you hadn't been so rude. In exercise 2, you need to rewrite the two sentences as one. Use the third conditional. Ở bài tập 2, chúng ta sẽ nối hai câu, viết lại, nối hai câu thành một câu và sử dụng câu điều kiện loại 3. Okay. Now remember, you need to decide which part is in the main clause and which part is in the if clause. Các em hãy nhớ chú ý cho cô, ý nào sẽ thuộc về main clause và ý nào sẽ thuộc về if clause nha. So number 2, we have, if Emma hadn't caught the bus, she wouldn't have had to walk to school. Number 3, if the tickets hadn't been expensive, I would have traveled by plane. And number 4, if I hadn't eaten too much, I wouldn't have felt ill. And number 5, if I had spent all my money, I wouldn't have been broke. And number 6, if I hadn't taken a painkiller, my headache wouldn't have gone away. Well done. Exercise 4. Write sentences and questions in the third conditional. So you need to pay attention to the questions. Ở bài tập này các em hãy chú ý tới những câu nào là câu hỏi và chúng ta hãy cẩn thận làm cho đúng nha. So number 2. If I had known it was your birthday, I would have bought you a present. Number 3. If we had walked all the way home, we would have been exhausted. Number 4. If I hadn't wanted to work on this journey, I wouldn't have taken the train. And one more thing I want to remind you is that we need a comma if clause comes first. Như vậy các em hãy nhớ cho cô, nếu mình để if clause ở đầu thì hãy sử dụng dấu phẩy nha. Number 5, if we had had more time, we could have changed some money at the airport. And number 6, it is a question, so what would you have done if you had overslept this morning? Now a bit on pronunciation. Normally in written English, we do not contract the verb have in third conditional. But in spoken English, we do, and we pronounce it as of. Như vậy, ở trong văn viết, chúng ta thường sẽ không viết tắt chữ have ở câu điều kiện loại 3. Tuy nhiên, trong văn nói, chúng ta sẽ làm điều đó, và mình sẽ phát âm là of. Now let's listen to the sentences in exercise 4 and pay attention to the contractions. Bây giờ chúng ta sẽ nghe file đọc về những câu số 4, những câu ở bài tập 4 chúng ta vừa làm. Và các em hãy chú ý vào phần rút gọn của chữ have nha. Lesson 8B. Exercise 5. 1. Tom would have taken a taxi if he'd had some cash on him. 2. If I'd known it was your birthday,
I'd have bought you a present. 3. If we'd walked all the way home, we'd have been exhausted. 4. If I hadn't wanted to work on this journey, I wouldn't have taken the train. 5. If we'd had more time, we could have changed some money at the airport. 6. What would you have done if you had overslept this morning? Now, exercise 6. Read the sentences about what actually happened. Then write sentences about how things might have been different. Use the third conditional. Bây giờ chúng ta hãy làm bài tập 6. Dựa vào những tình huống ở đây, những chuyện đã xảy ra, và các em hãy sử dụng câu điều kiện loại 3 để viết lại những tình huống này xem là mọi thứ có thể sẽ khác đi như thế nào. Remember to identify which one is in the main clause and which one is in the if clause. Các em hãy nhớ xác định kỹ xem đâu là ý nằm ở trong main clause và đâu là ý nằm ở trong if clause nha. Now, number 2. I didn't go by train because the ticket was so expensive, right? So, if the tickets hadn't been so expensive, I would have gone by train. Tôi không có đi bằng tàu bởi vì vé nó rất mắc. Như vậy, nếu vé không mắc thì tôi đã đi bằng tàu rồi. Okay, now let's do number 3. If I had known when you were arriving, I would have met you at the airport. Number 4. If we hadn't been nearly out of petrol, we wouldn't have stopped at the service station. Number 5. If I hadn't taken a taxi, I would have been late for the meeting. And number 6. If there had been a ticket office at the station, I wouldn't have bought the tickets on the train. Nice job. Exercise 7. Speaking. Use the third conditional to complete the sentences. And then you can ask and answer with your partner. Remember to use past perfect in the if clause and would have past participle in the main clause. Bây giờ chúng ta hãy qua phần speaking. Các em hãy hoàn tất những câu sau đây sử dụng câu điều kiện loại 3. Và nhớ cho cô là ở if clause chúng ta sẽ xài quá khứ hoàn thành. Và ở main clause chúng ta sẽ xài would have past participle. Ok. Sau đó các em có thể hỏi và trả lời những ý này với bạn của mình nha. So this is also the end of another wonderful lesson. Thank you so much for your participation. I will see you in the next lesson. Goodbye.